Mến chào các bạn. Có ai từng nghĩ rằng tất cả các loại nước đóng chai trên thị trường đều là như nhau, gọi chung là nước suối hay là nước lọc hay không? Tuy nhiên, đây là cách gọi không chính xác. Tùy vào mỗi vùng miền, nước suối hay là nước lọc thường được dùng để gọi chung cho các dòng nước đóng chai. Chúng được sử dụng phổ biến không chỉ bởi người tiêu dùng mà cả người bán tại cửa hàng tạp hóa hay là trong các nhà hàng khách sạn. Thật ra cái nhầm lẫn này chủ yếu xuất phát từ việc hầu hết những cái người mua lẫn người bán đều không phân biệt được các loại nước đóng chai, thường chỉ dựa trên sự khác biệt của vị nước hay là giá bán. Hiện nay thị trường nước uống đóng chai sản xuất tại Việt Nam khá là đa dạng. Tuy nhiên, dựa trên quy chuẩn của Bộ Y tế, chúng được phân chia thành hai loại: nước khoáng thiên nhiên và nước uống đóng chai. Vì thế, nếu dùng nước suối hay là nước lọc để gọi tên các sản phẩm này, vô tình đã đánh đồng cái giá trị của hai loại nước này. Vậy, có cái điểm gì khác biệt giữa hai loại nước này? Cái nào tốt hơn cái nào? Mình cùng tìm hiểu thử nha. Điểm chung của hai loại nước này là đảm bảo cái chỉ tiêu về vi sinh và an toàn vệ sinh thực phẩm. Tuy nhiên, chúng hoàn toàn khác nhau về tên gọi, nguồn gốc, quy trình sản xuất và thành phần, hay còn gọi là giá trị dinh dưỡng. Bạn nào tinh ý có thể nhận biết được các loại nước này qua cái mùi vị. Trong đó, nước khoáng thiên nhiên có cái sự khác biệt nhờ được tạo nên bởi thiên nhiên. Nước khoáng thiên nhiên lần đầu tiên được khai thác và sử dụng cho mục đích thương mại tại châu Âu vào thế kỷ 16, chỉ dành riêng cho những gia đình hoàng gia, giới lãnh đạo vì nó khó khai thác và có quy chuẩn đóng chai khắt khe. Loại nước này hiện nay còn phổ biến hơn và được người dân ở những cái nước này rất là ưa chuộng. Còn nước uống đóng chai, thường được gọi là nước tinh khiết thì ra đời từ thập niên 1960 khi các công nghệ nhân tạo như là trao đổi ion hay phương pháp xử lý nước thẩm thấu ngược qua màng lọc RO bắt đầu sử dụng rộng rãi trên toàn thế giới nhằm tạo ra cái nguồn nước sạch để đáp ứng nhu cầu của dân số không ngừng gia tăng. Các công ty thường sử dụng nước từ bất kỳ cái nguồn nào như là nước máy, nước giếng và nước sông để sản xuất nước uống đóng chai. Ngày nay, công nghệ hiện đại đã giúp cái việc sản xuất nước uống đóng chai trở nên đơn giản hơn. Nước được đưa vào cái thiết bị lọc tạp chất, khử mùi và vi khuẩn, sau đó được đóng chai. Hiện nay, việc sản xuất trải qua khá nhiều công đoạn xử lý, bao gồm là lọc thô, lọc bằng màng vi lọc, lọc RO và khử trùng bằng tia UV và ozone. Với phương pháp lọc RO, dù đến từ nguồn nào, nước sau lọc cũng sẽ như nhau. Phương pháp này có ưu điểm là loại bỏ hoàn toàn tạp chất nhưng lại làm mất đi khoáng chất trong nước. Cách nhận biết rõ ràng nhất là nước sau lọc có chỉ số tổng chất rắn hòa tan TDS khoảng 1 đến 10 mg trên lít, gần giống với nước cất và hoàn toàn không có vị. Trong khi đó, nước khoáng thiên nhiên là nguồn nước tích tụ sâu trong lòng đất, lắng đọng cùng thời gian qua nhiều địa tầng và giàu khoáng chất, rất khó khăn và kỳ công để tìm được. Ngoài ra, nguồn nước này phải được Hội đồng khoáng sản quốc gia công nhận mới được phép dùng để sản xuất nước khoáng thiên nhiên. Các công ty khai thác phải ký quỹ và đóng thuế tài nguyên. Quy trình sản xuất nước khoáng thì phức tạp hơn, tuân thủ theo quy chuẩn do Bộ Y tế ban hành. Nước khoáng thiên nhiên phải được khai thác trong điều kiện đảm bảo độ sạch ban đầu về vi sinh vật và các thành phần đặc trưng của nước. Đồng thời, nước phải được đóng chai tại nguồn với hệ thống đường dẫn khép kín. Nhờ vậy không chỉ là nguồn giải khát mà còn hỗ trợ bổ sung các khoáng chất thiết yếu. Nước khoáng thiên nhiên còn có chỉ số tổng chất rắn hòa tan TDS dưới 500 mg trên lít, được xem là nước khoáng nhẹ, phù hợp để uống hàng ngày. Tùy vào thành phần khoáng chất, nước khoáng thiên nhiên sẽ có vị ngọt thanh hay là lợi nhẹ. Theo tài liệu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, các nguồn nước trong tự nhiên, nước ngầm, sông, suối không chỉ có H2O mà luôn chứa khoáng chất và chất hữu cơ. Tùy vào đặc điểm địa lý của mỗi vùng, nguồn nước có hàm lượng và loại khoáng khác nhau, với chỉ số tổng chất rắn hòa tan TDS từ dưới 30 mg trên lít đến 6.000 mg trên lít. Nguồn nước được đánh giá chất lượng tốt nếu TDS khoảng hàng trăm mg trên lít trong suốt hàng nghìn năm nay. Đây chính là loại nước mà con người sử dụng cho mục đích giải khát. Thực tế là cơ thể chúng ta cần nhiều loại khoáng chất để duy trì sự khỏe mạnh và dẻo dai. Vì thế, ngoài công dụng giải khát, nước uống hàng ngày nên là nguồn hỗ trợ bổ sung khoáng chất cần thiết cho cơ thể. Các khoáng chất tự nhiên trong nước tồn tại dưới dạng ion nên hệ tiêu hóa dễ hấp thu. Vì thế, nước khoáng thiên nhiên được khuyến nghị là nguồn quan trọng nhất để giải khát và bổ sung khoáng chất thiết yếu cho cơ thể. Giờ thì chắc các bạn cũng đã phân biệt được nước khoáng thiên nhiên và nước tinh khiết rồi ha. Dĩ nhiên là trước đây mình uống nước không để ý tới vì nghĩ nước nào cũng như nhau. Còn bây giờ hãy lựa chọn loại nào tối ưu cho sức khỏe nếu được bạn nha. Có thể ban đầu là chưa uống quen vị, tuy nhiên về lâu về dài sẽ rất tốt cho cơ thể, bởi vì sức khỏe là vàng mà. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video, chỉ một video mà thôi các bạn nhé.